Messi ơi, xin anh đừng giải nghệ sau World Cup 2026. Đó có lẽ là lời khẩn cầu chung của hàng triệu người yêu bóng đá lúc này sau khi chứng kiến Lionel Messi lập cú hat-trick vào lưới Algeria trong trận ra quân của Argentina tại World Cup 2026. Ít ai nghĩ rằng ở tuổi 38, cái tuổi mà phần lớn những ngôi sao cùng thế hệ đã giải nghệ hoặc chỉ còn đóng vai trò dự bị, Messi vẫn có thể tạo ra một màn trình diễn đẳng cấp đến như vậy. 3 bàn thắng, một chiến thắng 3-0 thuyết phục cho Argentina và một đêm mà hàng chục nghìn khán giả trên sân phải đứng dậy vỗ tay dành cho chủ nhân của 8 quả bóng vàng. Dường như thời gian đã lấy đi tốc độ của tuổi đôi mươi, nhưng chưa bao giờ lấy đi thiên tài trong đôi chân trái của Messi. Thế nhưng, điều động lại sau 3 bàn thắng ấy không chỉ là niềm vui hay sự phấn khích, mà còn là một nỗi sợ. Nỗi sợ rằng World Cup 2026 có thể là lần cuối cùng chúng ta được nhìn thấy Lionel Messi khoác lên mình màu áo Argentina tại ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Trận đấu với Algeria không chỉ là một chiến thắng thông thường mà nó vừa chính thức đưa cái tên Lionel Messi vào lịch sử bóng đá thế giới khi Messi đã chính thức vượt qua đại kình địch Cristiano Ronaldo để trở thành cầu thủ đầu tiên và duy nhất trong lịch sử bóng đá góp mặt tại 6 kỳ World Cup. Không dừng lại ở đó, trận ra quân này cũng đánh dấu cột mốc vĩ đại, 200 trận đấu Messi cống hiến cho màu áo đội tuyển quốc gia Argentina. Từ một cậu nhóc 18 tuổi ghi bàn thắng đầu tiên vào lưới Serbia và Montenegro đúng 20 năm trước, ngày 17 tháng 6 năm 2006, đến người đàn ông 38 tuổi lập hat-trick hôm nay, El Bunga đã đi một hành trình dài xuyên qua 2 thập kỷ, tích lũy 117 bàn thắng và 61 đường kiến tạo cho quê hương. Cú hat-trick nghẹt thở vào lưới Algeria còn giúp anh sang bằng kỷ lục ghi bàn mọi thời đại tại World Cup của huyền thoại người Đức Miroslav Klose. Nhìn những con số ấy, người ta mới bàng hoàng nhận ra thời gian có thể tàn nhẫn với bất kỳ ai, nhưng dường như thời gian có thể lấy đi tốc độ, nhưng dường như vẫn chưa thể lấy đi đẳng cấp của Messi. Tuổi trẻ của chúng ta mang tên Lionel Messi. 20 năm trước, tại World Cup 2006, Messi bước ra ánh sáng là một chàng trai 19 tuổi với mái tóc dài lãng tử và gương mặt còn đầy nét trẻ con. Ngày ấy, rất nhiều người trong chúng ta vẫn còn là những cậu học sinh thức trắng đêm, chen chúc nhau trong những quán cà phê vỉa hè để xem bóng đá. Ngày ấy, không ai biết chàng trai nhỏ bé kia sẽ trở thành vị vua của thế giới túc cầu. Và cũng không ai ngờ cái tên Lionel Messi lại đồng hành cùng tuổi trẻ, cùng năm tháng trưởng thành của cả một thế hệ. Thời gian trôi qua nhanh đến mức đáng sợ. Những cậu học sinh năm nào giờ đã đi làm, đã lập gia đình, đã trở thành cha của những đứa trẻ. Cuộc sống bận rộn với gánh nặng cơm áo gạo tiền khiến nhiều người không còn đủ sức thức đêm xem bóng đá thường xuyên như trước. Nhưng cứ mỗi khi World Cup trở lại, họ vẫn tìm kiếm cái tên Messi như một thói quen không thể thay đổi. Bởi với rất nhiều người đàn ông, Messi chưa bao giờ chỉ là một cầu thủ, anh là ký ức, là tuổi trẻ, là một phần thanh xuân rực rỡ mà ai cũng muốn giữ lại. Khi chúng ta già đi, đối mặt với những áp lực và toan tính của cuộc đời, thì những bước chạy của Messi giống như một chiếc vé khứ hồi, đưa chúng ta trở về với những năm tháng vô tư lự, cái thời mà niềm vui chỉ gói gọn trong một quả bóng tròn và một tình yêu thuần khiết. Chúng ta đã đi cùng anh qua những chương tối tăm nhất, từ kỳ World Cup 2010 đầy cay đắng, ánh mắt thẫn thờ nhìn chiếc cúp vàng năm 2014 cho đến sự bất lực trước người Pháp năm 2018. Chúng ta đã thấy anh bật khóc sau những thất bại cùng Argentina, có thời điểm cả thế giới nghi ngờ và tin rằng số phận đã tàn nhẫn ngoảnh mặt, anh sẽ không bao giờ chạm tay vào chiếc cúp vàng danh giá nhất. Nhưng Messi chưa bao giờ bỏ cuộc. Anh kiên nhẫn chờ đợi, gánh vác mọi áp lực khủng khiếp và tiếp tục chiến đấu để rồi tại Qatar 2022, cuối cùng anh đã hoàn thành giấc mơ lớn nhất đời mình. Khoảnh khắc Messi nâng cao chiếc cúp vàng không chỉ là chiến thắng của Argentina mà còn là chiến thắng của sự bền bỉ, của niềm tin và của một con người chưa bao giờ chịu đầu hàng số phận. Câu chuyện của anh đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người đang chật vật ngoài kia, rằng chỉ cần không bỏ cuộc, chương đẹp nhất của cuộc đời luôn ở phía sau. Nhiều người từng nghĩ sau khi vô địch World Cup, Messi đã có thể khép lại sự nghiệp trong vinh quang viên mãn, nhưng anh vẫn tiếp tục, anh vẫn ở lại. Và giờ đây, ở tuổi 38, anh vẫn tiến về phía trước, biến giải đấu năm 2026 thành sân khấu của riêng mình. Nhìn Messi rực sáng trên sân cỏ năm nay, có ai chợt nhận ra anh đang cô độc đến nhường nào? Những tri kỷ một thời từng chia ngọt sẻ bùi với anh, từ Angel Di Maria, Sergio Aguero cho đến những người đàn anh vĩ đại khác, tất cả đều đã lùi vào hậu trường. Những người đồng đội xung quanh anh hiện tại đa số là thế hệ đàn em, những đứa trẻ từng lớn lên bằng cách thần tượng anh qua màn ảnh nhỏ. Messi bây giờ giống như một chứng nhân lịch sử, một ngọn hải đang sừng sững gồng gánh cả quá khứ rực rỡ của bóng đá thế giới, sót lại giữa bóng đá hiện đại, ngày càng đề cao tốc độ và sức mạnh. Những tiền đạo biết chạy chỗ, chớp thời cơ thì rất nhiều, nhưng những nghệ sĩ có thể biến sân cỏ thành sàn diễn, biến mỗi đường truyền thành một tác phẩm nghệ thuật như Messi thì gần như đã tuyệt chủng. Bản thân anh đứng trên sân vừa là một đặc ân, nhưng cũng vừa là một nỗi u buồn mang mát của một kỷ nguyên lãng mạn sắp sửa khép lại. Dù Messi chưa một lần công khai tuyên bố, nhưng tất cả chúng ta đều thầm hiểu rằng đây chắc chắn là kỳ World Cup cuối cùng của anh. Sau đỉnh cao viên mãn tại Qatar 2022, anh vốn dĩ chẳng còn gì để chứng minh với thế giới túc cầu nữa. Thế nhưng, anh vẫn chọn chiến đấu ở tuổi 38, bước tiếp hành trình World Cup 2026 chỉ để làm bệ phóng, dìu dắt thế hệ đàn em thêm một lần nữa, và trên hết là vì tình yêu cháy bỏng với quả bóng tròn. Nhưng quy luật của tạo hóa vốn dĩ tàn nhẫn, chúng ta đều biết rõ 4 năm sau nữa, sân khấu World Cup chắc chắn sẽ không còn cái tên Lionel Messi. Thế nhưng, thời gian là thứ không ai có thể đánh bại, kể cả vị thần sức mạnh hay thiên tài kiệt xuất nhất. Rồi sẽ đến ngày anh bước ra sân lần cuối cùng trong màu áo sọc xanh, trắng, sẽ không còn những pha đi bóng ma thuật qua 4 năm hậu vệ, không còn những cú sút phạt khiến hàng triệu con tim nín thở và không còn tiếng hô vang Messi, Messi, Messi làm rung chuyển các khán đài World Cup.
bóng đá rồi sẽ tiếp tục, những ngôi sao mới, những siêu máy chạy thế hệ mới với những thông số kỹ thuật hoàn hảo sẽ xuất hiện để thay thế thế hệ cũ. Nhưng sẽ không bao giờ có một Lionel Messi thứ hai, bởi những huyền thoại mang cả linh hồn của một thời đại như anh chỉ xuất hiện một lần trong đời. Khi Messi chính thức giải nghệ, hàng triệu người hâm mộ trên thế giới cũng sẽ cảm thấy như một phần tuổi trẻ rực rỡ nhất của mình đã vĩnh viễn khép lại. Có lẽ đó là lý do vì sao sau cú hat-trick nghẹt thở vào lưới Algeria, rất nhiều người không bàn luận về 3 bàn thắng, không nói về những kỷ lục vừa bị anh xô đổ, mà chỉ có chung một suy nghĩ. Và rồi sau này, khi những đứa trẻ của năm 2026 trưởng thành, chúng cũng sẽ kể lại cho thế hệ sau về một Lionel Messi ở tuổi 38. Chúng có thể không được chứng kiến phiên bản đỉnh cao với những pha bứt tốc xé gió từng khiến cả châu Âu khiếp sợ, nhưng chúng vẫn may mắn được nhìn thấy một huyền thoại giàu kinh nghiệm, chơi bóng bằng bộ óc thiên tài và tình yêu bất tận dành cho trái bóng tròn. Messi ở tuổi 38 không còn thắng đối thủ bằng tốc độ như thời trai trẻ, anh chiến thắng bằng nhãn quan, bằng những đường chuyền mà người khác không nhìn thấy, bằng một cái chạm bóng đủ để thay đổi cục diện trận đấu. Càng lớn tuổi, Messi càng cho thấy bóng đá không chỉ là sức mạnh hay tốc độ, mà còn là nghệ thuật, là cảm xúc và là trí tuệ. Rồi những đứa trẻ ấy sẽ tự hào nói rằng chúng tôi đã được sống trong cùng thời đại với Lionel Messi, và đó có lẽ đã là một đặc ân đối với bất kỳ người yêu bóng đá nào. Messi ơi, xin anh đừng giải nghệ sau World Cup. Bởi có lẽ chúng tôi chưa sẵn sàng để nói lời tạm biệt. Chúng tôi sợ cái cảm giác hụt hẫng khi giải đấu 4 năm một lần khởi tranh mà không còn bóng dáng chiếc áo số 10 quen thuộc. Và bởi sau tất cả, điều khiến người hâm mộ bóng đá sợ hãi nhất lúc này không phải là đội bóng mình yêu thích thất bại, mà là một buổi sáng thức dậy, mở TV lên và nhận ra từ nay thế giới bóng đá đã không còn Messi chơi bóng.